Hi everybody, today I'm gonna show you how to make sweet potato fries and banana fries. Chào mọi người, hôm nay mình làm khoai lang chiên và chuối chiên kiểu Việt Nam. So I'm gonna test eating for you first, how crunchy it is. This recipe is the best recipe because I mixed the two type of flour in there. Cái công thức này rất là ngon nha các bạn, giòn lâu lắm. This one no sesame seed. The one with sesame seed tastes good too. Cả hai đều ngon, both taste good. With or without. Vietnamese, Japanese. Banana. This here, cái này mình ép nè. This one I smush it and this one doesn't. Một cái ép, một cái không ép. Cái ép thì nó phồng hơn đúng không? Nó có độ xốp hơn. Còn cái không ép á, nó cứng. So the one I smush, it's become a little bit fluffy. This one dense. Very dense. Đặc ruột. This one chewy inside and crunchy outside. Chuối này nó dẻo bên trong. Ăn chuối sát. I like the bananas, both style, but I like the smush better. And I like both kinds of sweet potatoes, with or without sesame seed. With, without. Thích cả hai, thích hết. Thịt khoai lang có hay không có hột mè cũng ngon. Chuối chiên, ép không ép cũng ngon. Ăn nó khẩu vị khác nhau chút chút. Ví dụ cái này khẩu vị nó hơi cứng giống chuối sáp hơn cái loại mà chưa ép. Còn cái ép rồi thì nó ăn có thấm đường hơn. Cái ép rồi nè, mỏng hơn, thấm đường hơn là không ép. Nhưng mà không ép thì lại ăn nó dẻo hơn á. Dẻo bên trong á. Dẻo giòn ngon quá. Công thức này rất thành công nha các bạn. I'm so happy with this recipe. It's a very successful one. I do not use eggs in my batter because eggs just make it fluffy and big, but then it shrinks back after it cools down. Go ahead, continue watch to get my recipe, the best one, that hard to find. Make this very crunchy tempura, sweet potatoes, and bananas. I have two kind of sweet potatoes here. This is the Japanese kind. This is the Vietnamese kind, which is a bit more firmer. It's better and sweeter. And you need some tempura batter. You can use this alone if you want, but I like it more crunchy and more harder taste. I will add in mostly rice flour and then only some of these. So this one will make it stay firm longer, crunchy over time. And this one is only crunchy at beginning, but it will be softened. So I don't like to use that 100%. I just mix it up. Các bạn có thể dùng bột chiên tôm, chiên không cũng được. Nhưng mà nó hơi bị mềm sau một thời gian. Mình thích dùng bột gạo thì nó giữ độ giòn lâu hơn. Mình sẽ dùng bột gạo nhiều. Cái này ít thôi. This one we're gonna clean, peel, and we slice into small, thin slice about 1/4 inches thick. Rửa sạch khoai lang, gọt vỏ. Rồi mình cắt lát nhỏ nhỏ. Measurement for the batters. I got 5 ounces of rice flour, 5 ounce bột gạo, 3 ounces of the tempura batter, 3 ounce bột chiên tôm. Water I use 1 and 1/4 cup. Nước mình dùng 1 và 1/4 ly nước. Sugar 1 tablespoon. Đường 1 muỗng canh.
Incorporate the batter very well. Quậy cho đều bột. Let the batter rest for 15 minutes. Để cho bột nghỉ 15 phút. And here you see is Thai banana, chuối Thái. Peeled and cut in half. Split in half, chia đôi. After we get our bananas cut off to the amount you want, sau khi mình chẻ đủ số lượng chuối mình cần, put in here 2 tablespoons of sugar, 2 muỗng canh đường, any sugar, đường nào cũng được, and also some salt, một tí muối, a little bit only, chút thôi, đừng nhiều quá, very little, to give it some flavor. Mix it up very well. Quậy lên cho đều hết. Now the bananas, if you bought the one already sweet, you don't have to put in sugar. Nếu các bạn đã mua chuối ngọt rồi, chín mùi rồi thì các bạn không cần bỏ đường. Ở đây tại vì nó chưa chín mùi mấy nên phải cần bỏ đường. If you use white sugar, you need 1 tablespoon only. Nếu các bạn nào dùng đường cát trắng thì chỉ 1 muỗng đủ rồi. Đường nâu thì 2 muỗng. Okay, let it rest there. Đợi nghỉ đi cắt khoai lang. We could prepare the sweet potatoes. We peel the potatoes. We have to make sure it's soaked in cold water with some salt to get rid of the sticky sap in here. Khoai lang mình sẽ ngâm với nước muối để rửa cái mũ nó ra. The water come cloudy because of the sap coming out. This potato that it tastes sweet, but then it's easy to have this black spot. Khoai lang loại này nó ngọt nhưng mà nó dễ bị sâu đó. Chắc mũ nó ra nước nó đục. Slice it small, thin slice. A 1/4 inch, so it's easier to fry. Mỏng thì nó chiên dễ hơn chút. Big one, cái bự quá. Big one you should slice a little bit on the side like this and then put it flat, easier. Cái nào bự quá cắt một miếng ở đó mình để xuống thì nó không bị lăn. After you wash it, you want to drain it out. Phần khoai lang mình rửa xong mình để cho ráo nước. For the banana in Vietnam, they usually smash it. They put in a Ziploc bag and they smash it. Phần chuối thì ở Việt Nam mình thì hay ép. But I won't do it. I will show you. It's up to you will do or not. Mình sẽ không có ép nhưng mà chỉ các bạn nếu các bạn muốn ép. So you take 1 banana and then put in a Ziploc bag, 1 or 1/2, up to you. Get something hard, a big knife or cutting board. Lấy cái dao hay là cái thớt để vậy. Or Asian way do. And then you dip into the batter. Nếu mình thích dẹp làm kiểu này, thích tròn thì chiên nguyên cái. If you like flat, do that. Or you like round, then leave it alone. So over here we have sesame seed if you want some, but it has to be like raw. This one is already toasted. Đây có mè mà thường mè chưa gan á, con này mè gan rồi. And this one here is portable. You can buy at any Asian store. It helps draining the oil easier.
I like to use a fork. Thích dùng nĩa dễ múc ra. When you think it's done, you can just take it out from the oil. Nếu mà thấy được ưng ý rồi mình vớt ra. Don't leave it up here too long, otherwise it become too much moist from the below go up. The steams, it will make it too soft. Đừng có để trên mặt này lâu quá nha. Vớt một hơi thì bỏ trong cái rổ bên này. Chứ để hơi bốc lên nó sẽ làm mềm cái khoai lang. Để tạm cho nó ráo nước thôi, ráo dầu chứ. So just use it temporarily to let the oil drip, but not leave it on too long. Okay, so now for the bananas, we're gonna do the same way. Chuối chiên làm cũng giống vậy. The banana, it's turned brown very fast due to because of the sugar in there, the sugar level. Chuối chiên nó màu vàng á, tại vì có chất đường. This is the extra batter that fell in there, so I should scoop it out at the beginning. Next round. And now this is the flat banana. Chuối ép. This type of banana, it's more stretchy, so it doesn't break easy like the regular bananas you found at the store. Like the long type bananas, it's more easy to break. Okay, we continue to fry all of these. Mình sẽ tiếp tục chiên cho hết bột này. Vietnamese and Cambodian lesson. These sweet potatoes, it's called khoai lang in Vietnam, and in Cambodian they call đầm lông. Vietnamese khoai lang, Cambodian call đầm lông. On here is rice flour, Vietnamese call bột gạo, Cambodian call ma sao co. The tempura sweet potatoes. Thank you guys so much for watching. I will see you guys here again next time. Công thức rất giòn ngon như các bạn. Mình tìm nhiều công thức rồi, không có công thức nào mà nó giòn ngon như công thức này.